Hãy tưởng tượng bạn thực hiện 10 lệnh, 6 lệnh thắng, mỗi lệnh lời $80, 4 lệnh thua, mỗi lệnh mất $130. Tỷ lệ thắng là 60%, nhưng tổng lời chỉ $480, tổng lỗ $520, kết quả cuối cùng vẫn âm $40. Bây giờ vẫn là 10 lệnh, nhưng chỉ 4 lệnh thắng, mỗi lệnh thắng $150, còn 6 lệnh thua mỗi lệnh $100. Tổng lời là $600 và tổng lỗ cũng là $600, tỷ lệ thắng chỉ 40%, nhưng hệ thống hòa vốn trước chi phí. Hai ví dụ trái ngược cho thấy tỷ lệ thắng chỉ có ý nghĩa khi đặt cạnh mức lời trung bình và mức lỗ trung bình. Con số chúng ta cần tìm là tỷ lệ thắng hòa vốn, tỷ lệ lệnh thắng tối thiểu để tổng lời vừa đủ bù tổng lỗ theo đúng cấu trúc stop loss, take profit và chi phí của hệ thống. Trong video này, tôi sẽ giải thích đơn vị giờ, tự suy ra công thức tỷ lệ thắng hòa vốn, lập bảng cho các tỷ lệ risk-reward phổ biến, đưa spread, commission, swap và swap bid vào phép tính, rồi thực hành cách kiểm tra SL, thành phố, khối lượng và chi phí ngay trên các công cụ hiện hành của Xnis. Tất cả con số trong video là mô hình giáo dục, không phải tín hiệu giao dịch. Stop loss không bảo đảm lệnh luôn đóng đúng mức dự kiến, take profit không bảo đảm giá sẽ chạm mục tiêu và tỷ lệ hòa vốn từ dữ liệu quá khứ không bảo đảm tương lai. Giao dịch Forex và CFD có đòn bẩy nên bạn vẫn có thể thua lỗ đáng kể. Trong quản lý hệ thống, 1 giờ là số tiền bạn dự kiến mất nếu lệnh chạm stop loss theo đúng kế hoạch. Nếu bạn chấp nhận rủi ro $100 cho một lệnh thì 1 giờ bằng $100. Đây là đơn vị chuẩn hóa, giúp so sánh các lệnh có sản phẩm, số pip và khối lượng khác nhau. Một stop loss cách điểm vào 50 pip không tự cho biết bạn sẽ mất bao nhiêu tiền. Số tiền còn phụ thuộc giá trị mỗi pip và khối lượng lệnh, cùng khoảng dừng 50 pip, 0,1 lọt và một lọt có rủi ro tiền rất khác nhau, vì vậy phải tách khoảng cách giá khỏi kích thước vị thế. VWAT là phần lợi nhuận dự kiến nếu giá đi từ điểm vào tới take profit. Nếu 1 giờ bằng $100 và mục tiêu lợi nhuận là $200, VWAT bằng 2 giờ. Tuy nhiên đây mới là kế hoạch trước lệnh, kết quả thực tế có thể khác vì đóng sớm, đóng một phần, trượt giá hoặc chi phí. Trong video này, tôi luôn viết theo thứ tự risk rồi tới VWAT. Risk-reward bằng 1-2 nghĩa là rủi ro một phần để kỳ vọng 2 phần lợi nhuận. Tôi sẽ hiển thị rõ risk VWAT bằng 1/2 để tránh nhầm với cách một số người đảo thứ tự thành VWAT risk. Gọi P là tỷ lệ thắng, W là mức lời trung bình của một lệnh thắng và L là trị tuyệt đối của mức lỗ trung bình. Kỳ vọng trước chi phí bằng P nhân W trừ 1 trừ P nhân L, hòa vốn xảy ra khi kỳ vọng bằng 0, nghĩa là tổng lời dài hạn vừa đủ bù tổng lỗ. Đặt kỳ vọng bằng 0, ta chuyển phần lỗ sang vế còn lại và rút P, kết quả là P hòa vốn bằng L chia cho W cộng L. Công thức này rất quan trọng, mức lỗ trung bình nằm ở tử số, còn tổng mức lời và mức lỗ nằm ở mẫu số, tỷ lệ thắng không đứng riêng một mình. Nếu mỗi lệnh thua trung bình bằng 1 giờ và mỗi lệnh thắng trung bình bằng K giờ, ta thay L bằng 1 và W bằng K, tỷ lệ thắng hòa vốn trở thành 1 chia cho K cộng 1. Chỉ cần biết VWAT thực tế gấp bao nhiêu lần VIX thực tế, bạn có thể tính nhanh ngưỡng hòa vốn trước chi phí. Bảng tổng quát cho thấy VIX VWAT 10,5 cần khoảng 66,67% lệnh thắng, 11 cần 50%, 11,5 cần 40%, 12 cần 33,33% và 13 cần 25%. Với GIS, VWAT 11, mỗi lệnh thắng bù đúng một lệnh thua. Nếu thực hiện 100 lệnh, 50 lệnh thắng tạo cộng 50 giờ và 50 lệnh thua tạo âm 50 giờ, tổng bằng 0 trước chi phí, chỉ cần tỷ lệ thắng thấp hơn 50%, hệ thống bắt đầu âm. Với GIS, VWAT 11,5, 40 lệnh thắng trong 100 lệnh tạo 60 giờ, 60 lệnh thua lấy đi 60 giờ, đây là điểm hòa vốn trước phí. Mỗi lệnh thắng lớn hơn nên hệ thống không cần thắng một nửa số lệnh, nhưng vẫn phải giữ được mức lời trung bình 1,5 giờ. Với GIS, VWAT 12, một lệnh thắng bù được 2 lệnh thua. Trong 3 lệnh, nếu một lệnh thắng 2 giờ và 2 lệnh thua mỗi lệnh 1 giờ, tổng bằng 0. Vì vậy tỷ lệ thắng hòa vốn là 1/3, xấp xỉ 33,33% trước chi phí. Với GIS, VWAT 13, một lệnh thắng 3 giờ bù được 3 lệnh thua. Một chu kỳ 4 lệnh gồm 1 thắng và 3 thua sẽ hòa vốn trước phí, nên ngưỡng là 25%. Nhưng mục tiêu xa hơn không tự làm xác suất chạm take profit giữ nguyên, đó là phần nhiều người bỏ quên. Nếu bạn thường chốt lời ở 0,5 giờ nhưng vẫn để lệnh thua mất 1 giờ, công thức cho ngưỡng hòa vốn khoảng 66,67%. Tỷ lệ thắng phải cao hơn nhiều vì mỗi 2 lệnh thắng mới bù được một lệnh thua, đây là cái giá của việc chốt lời quá sớm. Một hệ thống có tỷ lệ thắng đúng bằng ngưỡng hòa vốn chỉ có kỳ vọng bằng 0 trong mô hình lý tưởng, ngoài đời còn chi phí, sai số mẫu và chuỗi lệnh ngẫu nhiên. Vì vậy, ngưỡng hòa vốn là đường tối thiểu để kiểm tra, không phải mục tiêu đủ an toàn. Bạn cần một khoảng đệm dương sau chi phí và trên đủ dữ liệu. Một kế hoạch Kivis VWAT 12 không có nghĩa mức thắng trung bình thực tế sẽ là 2 giờ. Bạn có thể chốt sớm, đóng một phần, rời stop loss hoặc chịu ship bid. Khi đánh giá hệ thống, hãy dùng mức lời và mức lỗ trung bình đã thực hiện, không chỉ dùng khoảng cách SL và thành phố được vẽ trước khi vào lệnh. Xét hệ thống A với 20 lệnh, mỗi lệnh thắng 1 giờ và mỗi lệnh thua 1 giờ, trước chi phí, ngưỡng hòa vốn là 50%.
ta sẽ giữ nguyên mức lời và lỗ, rồi chỉ thay đổi số lệnh thắng để thấy tỷ lệ thắng tác động thế nào tới kết quả dòng. Nếu hệ thống A có 10 lệnh thắng và 10 lệnh thua, tổng lời bằng 10 giờ và tổng lỗ bằng 10 giờ, kết quả là 0 giờ trước phí. Đây là hình ảnh trực tiếp của tỷ lệ thắng 50% tại Visqueword 11, chưa cần công thức phức tạp, hai cột đã tự cân bằng. Khi số lệnh thắng tăng lên 11 và số lệnh thua giảm còn 9, tổng lời là 11 giờ, tổng lỗ 9 giờ, kết quả dương 2 giờ trước phí. Tỷ lệ thắng 55% cao hơn ngưỡng hòa vốn 5 điểm phần trăm nên hệ thống có một biên dương nhỏ. Đảo lại, 9 lệnh thắng tạo 9 giờ, nhưng 11 lệnh thua lấy đi 11 giờ, kết quả âm 2 giờ trước phí. Tỷ lệ thắng 45% chỉ thấp hơn ngưỡng 5 điểm phần trăm, nhưng dấu của kỳ vọng đã đổi, một thay đổi nhỏ quanh đường hòa vốn có thể làm kết quả đảo chiều. Hệ thống B cũng có 20 lệnh, nhưng mỗi lệnh thắng 2 giờ và mỗi lệnh thua 1 giờ, ngưỡng hòa vốn trước phí giảm xuống khoảng 33,33%, tỷ lệ thắng có thể thấp hơn hệ thống A vì mỗi lệnh đúng bù được 2 lệnh sai. Với 7 lệnh thắng, hệ thống B tạo 14 giờ, 13 lệnh thua lấy đi 13 giờ, kết quả còn dương 1 giờ trước phí dù tỷ lệ thắng chỉ 35%. Con số này chỉ nhỉnh hơn ngưỡng hòa vốn khoảng 1,67 điểm phần trăm nên biên an toàn rất mỏng. Nếu chỉ có 6 lệnh thắng, tổng lời là 12 giờ, còn 14 lệnh thua tạo âm 14 giờ, kết quả âm 2 giờ trước phí. Tỷ lệ thắng 30% thấp hơn ngưỡng hòa vốn, nên lợi thế của mức thưởng 2 giờ không còn đủ bù số lần thua. Hệ thống A cần khoảng 50% để hòa vốn, còn hệ thống B chỉ cần khoảng 33,33%. Nhưng điều đó không chứng minh hệ thống B dễ giao dịch hơn, mục tiêu 2 giờ có thể khó chạm hơn, chuỗi thua có thể dài hơn và người giao dịch có thể chốt sớm trước khi đạt mục tiêu. Xét hệ thống C có 30 lệnh, mỗi lệnh thắng chỉ 0,5 giờ và mỗi lệnh thua 1 giờ, trước chi phí, ngưỡng hòa vốn là khoảng 66,67%. Đây là kiểu hệ thống có thể trông rất dễ chịu vì thắng thường xuyên, nhưng mỗi lệnh thua xóa 2 lệnh thắng. Trong 30 lệnh, 20 lệnh thắng nhân 0,5 giờ tạo 10 giờ, 10 lệnh thua lấy đi 10 giờ, tổng bằng 0 trước phí, tương ứng tỷ lệ thắng 66,67%, chỉ cần thêm chi phí, ngay cả kết quả này cũng chuyển thành âm. Bạn không thể biến một hệ thống yếu thành tốt chỉ bằng cách kéo take profit từ 1 giờ lên 3 giờ trên biểu đồ. Mục tiêu xa hơn thường làm xác suất chạm thành phố giảm, thời gian giữ lệnh tăng và kết quả dễ lệch khỏi kế hoạch. Visqueword phải đi cùng một logic vào lệnh có thể kiểm chứng, không phải một con số trang trí. Tương tự, đặt stop loss thật sát để làm tỷ lệ 13 đẹp hơn có thể khiến nhiễu giá quét lệnh thường xuyên. Stop loss nên nằm tại điểm giả thuyết giao dịch bị vô hiệu rồi khối lượng được điều chỉnh để giữ rủi ro tiền phù hợp. Không nên bóp stop loss chỉ để bảng risk-reward trông hấp dẫn. Giả sử 1 giờ bằng 100 đô la và tổng chi phí trung bình của mỗi lệnh là 5 đô la, chi phí bằng 0,05 giờ hay 5% mức rủi ro ban đầu. Khi mọi lệnh đều chịu chi phí, lệnh thắng bị giảm đi và lệnh thua trở nên lớn hơn theo kết quả dòng. Nếu V kép và L là mức lời và lỗ trước chi phí, còn C là chi phí giống nhau cho mỗi lệnh, kỳ vọng dòng bằng P nhân V kép trừ C, rồi trừ 1 trừ P nhân L cộng C, giải phương trình bằng 0, ta được P hòa vốn bằng L cộng C, chia cho V kép cộng L. Khi mức thua bằng 1 giờ, mức thắng bằng K giờ và chi phí bằng C giờ, công thức rút gọn thành 1 cộng C, chia cho 1 cộng K. Nếu chi phí thay đổi nhiều theo từng lệnh, đừng ép mọi lệnh vào một số cố định, khi đó hãy dùng mức lời và mức lỗ ròng trung bình từ lịch sử thực tế. So sánh 3 mức chi phí cho thấy đường hòa vốn dịch lên với tỷ lệ 11, ngưỡng tăng từ 50 lên 52,5 rồi 55%, với 12, ngưỡng tăng từ 33,33 lên 35 rồi 36,67%. Tại tỷ lệ 11 và chi phí 0,05 giờ mỗi lệnh, ngưỡng hòa vốn là 52,5%. 20 lệnh gồm 10 thắng và 10 thua có kết quả giá bằng 0 giờ, nhưng tổng chi phí là 1 giờ, nên kết quả dòng âm 1 giờ, 11 thắng mới tạo được biên dương. Tại tỷ lệ 12 và cùng mức chi phí, ngưỡng hòa vốn là 35%. Trong 20 lệnh, 7 thắng tạo 14 giờ và 13 thua lấy đi 13 giờ, còn dương 1 giờ trước phí. Nhưng 20 lệnh nhân 0,05 giờ cũng bằng 1 giờ chi phí, nên kết quả dòng bằng 0. Với Gwt chỉ 0,5 giờ và chi phí 0,05 giờ, ngưỡng hòa vốn tăng từ 66,67 lên 70%. Trong 30 lệnh, 21 thắng tạo 10,5 giờ, 9 thua mất 9 giờ, phần dương 1,5 giờ, vừa đủ trả 1,5 giờ chi phí. Theo Help Center Business hiện hành, spread là chênh lệch giữa giá bid và ask. Spread động có thể rộng hoặc hẹp hơn mức trung bình tùy biến động và điều kiện thị trường. Vì vậy, một chi phí cố định dùng trong ví dụ chỉ là mô hình. Khi thực hành, bạn phải kiểm tra spread của đúng sản phẩm và đúng thời điểm vào lệnh. Help Center Business hiện ghi nhận commission được áp dụng cho tài khoản raw spread và zero, còn Standard Sen và Pro không có khoản commission giao dịch riêng. Mức commission thay đổi theo sản phẩm và khối lượng nên không nên chép một con số cố định cho mọi lệnh. Hãy xem Contract Specifications hoặc Trading Calculator của đúng tài khoản. Nếu giữ lệnh qua đêm, swap có thể được cộng hoặc trừ trong một số trường hợp.
Trạng thái swap fee và sản phẩm áp dụng phải được kiểm tra trong Personal Area hoặc Contract Specifications hiện hành. Một kế hoạch dự kiến lời 2 giờ có thể còn thấp hơn sau nhiều đêm giữ lệnh nếu swap âm chưa được tính. Exness giải thích slippage xảy ra khi giá yêu cầu khác giá thị trường tại thời điểm khớp do biến động, thanh khoản hoặc độ trễ. Slippage có thể thuận lợi hoặc bất lợi, nhưng stop loss trong điều kiện gap có thể đóng ở giá kém hơn dự kiến. Vì vậy, 1 giờ kế hoạch không phải lúc nào cũng đúng bằng 1 giờ thực tế. Trading Calculator của Exness hiện có thể hiển thị margin, chi phí spread ước tính, commission, swap và giá trị pip theo tài khoản, sản phẩm, khối lượng và đòn bẩy. Tuy nhiên, Exness lưu ý chi phí spread trong calculator dựa trên mức trung bình của ngày giao dịch trước và có thể khác điều kiện sống. Đây là công cụ chuẩn bị, không phải hóa đơn cuối cùng. Khi dùng lịch sử lệnh, phải hiểu cột lợi nhuận đã phản ánh khoản nào, chênh lệch giá vào và ra thường đã chứa tác động spread, trong khi commission và swap có thể nằm ở trường riêng. Nếu vừa dùng PL thực tế vừa trừ lại toàn bộ spread một lần nữa, bạn có thể tính trùng chi phí và làm kết quả sai. Trong Exness Check, phần process có thể hiển thị thời gian mở, đóng, lý do đóng, swap, commission, stop loss và take profit của lệnh. Khi đánh giá tỷ lệ thắng hòa vốn, hãy xuất hoặc ghi lại các lệnh đã đóng, chọn một định nghĩa PL dòng nhất quán rồi tính mức thắng và mức thua trung bình thực tế. Trước khi tính lọt hoặc take profit, hãy xác định điểm mà ý tưởng giao dịch không còn đúng. Stop loss nên nằm ngoài vùng vô hiệu đó với khoảng đệm hợp lý cho cấu trúc và biến động, không phải một số pip tùy ý. Nếu stop loss hợp lý quá xa so với mức tiền bạn chấp nhận mất, giải pháp là giảm khối lượng hoặc bỏ lệnh. Sau khi biết khoảng stop loss, hãy quyết định số tiền rủi ro cho lệnh. Đây phải là mức bạn có thể chấp nhận mất mà không phá kế hoạch hoặc buộc phải gỡ lỗ. Ví dụ giáo dục dùng 100 đô la là 1 giờ, nhưng con số phù hợp phụ thuộc vốn, giới hạn ngày, tổng rủi ro đang mở và hoàn cảnh của bạn. Theo hướng dẫn Exness hiện hành, VIX Calculator trong biểu mẫu đặt lệnh có thể dùng mức rủi ro theo đô la hoặc phần trăm vốn, cùng stop loss theo pip hoặc mức giá để suy ra khối lượng tiềm năng. Hãy xem kết quả là bước kiểm tra đầu vào. Nếu tính năng không khả dụng ở khu vực hoặc nền tảng của bạn, hãy tính lọt thủ công bằng cùng nguyên tắc. Exness hiện cho phép đặt hoặc sửa SL và thành phố khi mở lệnh hoặc với lệnh đang chạy trên Exness Chat, Exness Terminal, MT4 và MT5 theo cách phù hợp từng nền tảng. Trước khi xác nhận, hãy kiểm tra đúng chiều buy hoặc sell, đúng mức giá, đúng khoảng cách và đúng khối lượng. Một dấu thập phân sai có thể phá toàn bộ tỷ lệ dự kiến. Mở Trading Calculator của Exness, chọn đúng loại tài khoản, tiền tệ tài khoản, sản phẩm, khối lượng và đòn bẩy. Ghi lại spread cost ước tính, commission nếu có, swap theo hướng lệnh và giá trị pip. Sau đó quy đổi tổng chi phí dự kiến thành phần của 1 giờ để biết đường hòa vốn bị đẩy lên bao nhiêu. Vì spread động có thể khác mức trung bình trong calculator, hãy nhìn giá bid và ask hoặc spread hiện tại ngay trước khi xác nhận. Nếu spread đang rộng bất thường, VWAP ròng thu hẹp còn VIX ròng tăng lên, bạn có thể chờ điều kiện bình thường hơn hoặc bỏ lệnh thay vì giữ nguyên kế hoạch như thể chi phí không đổi. Sau khi đặt stop loss và tính lọt, hãy xem vùng mục tiêu có thực tế không. Nếu kháng cự gần nhất chỉ cho VWAP 1,2 giờ, đừng kéo thành phố xuyên qua nhiều vùng cản chỉ để đặt 2 giờ. Bạn có thể chờ điểm vào tốt hơn, dùng một kế hoạch thoát đã kiểm chứng hoặc bỏ lệnh nếu biên sau chi phí quá mỏng. Một lệnh nên bị từ chối khi stop loss cấu trúc quá xa, mục tiêu hợp lý quá gần, spread hoặc commission làm VWAP ròng không đủ, hoặc lệnh mới khiến tổng rủi ro đang mở vượt giới hạn, từ chối không phải bỏ lỡ, đó là cách giữ dữ liệu hệ thống không bị trộn với những giao dịch không đạt tiêu chuẩn. Trước mỗi lệnh, hãy ghi 8 trường, sản phẩm, hướng giao dịch, điểm vào, stop loss, take profit, số tiền 1 giờ, VIX reward kế hoạch và chi phí ước tính theo giờ. Thêm tỷ lệ thắng lịch sử của đúng setup nếu đã có đủ dữ liệu. Bảng này giúp bạn so sánh tỷ lệ thắng dự kiến với ngưỡng hòa vốn sau chi phí. Nếu kế hoạch là 2 giờ nhưng bạn đóng một nửa khối lượng tại 1 giờ và phần còn lại tại 2 giờ, mức reward của lệnh không còn đơn giản là 2 giờ với 2 phần bằng nhau, kết quả gộp là 1,5 giờ trước chi phí. Hãy tính theo PL thực tế của toàn lệnh, không gắn nhãn 2 giờ chỉ vì thành phố cuối nằm ở đó. Sau khi lệnh đóng, Freelancer bằng PL dòng theo định nghĩa nhất quán chia cho số tiền rủi ro ban đầu. Nếu 1 giờ ban đầu là 100 đô la và kết quả dòng sau các khoản bạn chọn theo dõi là 130 đô la, lệnh đặt 1,3 giờ, dùng VSR để tính lại VK, L và ngưỡng hòa vốn. Đừng kết luận sau 3 hoặc 5 lệnh, hãy theo dõi ít nhất một cửa sổ thực hành nhất quán, ví dụ 30 lệnh, rồi tính Win Z, VK trung bình, L trung bình, chi phí trung bình và break even Win Z. So sánh nhiều cửa sổ liên tiếp để xem chênh lệch với ngưỡng hòa vốn đang ổn định hay chỉ là nhũ ngắn hạn. Mỗi tháng, hãy đối chiếu 7 mục từ lịch sử Exness hoặc báo cáo MT4, MT5, tỷ lệ thắng thực tế, VWAP và VIX trung bình theo giờ, ngưỡng hòa vốn sau chi phí, spread và commission trung bình, swap. Lệnh bị xếp pết đáng kể và chênh lệch giữa giờ kế hoạch với Zlizer. Mục tiêu là tìm lỗi quy trình, không săn một tỷ lệ thắng đẹp. Hãy nhớ 3 điều. 1. Tỷ lệ thắng hòa vốn được quyết định bởi mức lời và mức lỗ thực tế, không phải cảm giác. 2. Chi phí đẩy đường hòa vốn lên cao hơn mô hình.
3, SL và thành phố chỉ hữu ích khi đi cùng khối lượng phù hợp và dữ liệu đã thực hiện. Nếu bạn cần mở tài khoản Exness để tự thực hành, link đăng ký nằm trong mô tả hoặc bình luận ghim. Hãy giao dịch thận trọng và chỉ dùng số tiền bạn chấp nhận mất.